Một người phụ nữ có biệt danh là Lulu đã có chia sẻ một đoạn video an ninh được lấy từ camera giám sát sau nhà. Cô cho biết ngày hôm đó chồng cô thức dậy khá sớm để chuẩn bị đi làm, và trong khi ra xe lấy một vài thứ lặt vặt, bất ngờ đối diện anh ta dường như có điều gì đó không bình thường đang diễn ra. Nhưng vì xung quanh đã được ngăn cách bởi một bức tường, nên những gì đang xảy ra bên kia có lẽ chồng cô không hay biết. Nhưng chiếc camera gần đó đã quay lại tất cả. Xem nha. Xa xa, bên kia bức tường, đột nhiên xuất hiện một thứ gì đó màu trắng đục như từ hư không. Điểm đặc biệt là hiện tượng đó không kéo dài đủ lâu để người ta có thể xác định được đó là gì. Bởi không lâu khi nó di chuyển từ trái sang phải, hình ảnh kỳ lạ kia như đang bị loãng vào không khí. Nhiều người nói khi chăm chú nhìn theo thứ không xác định, họ có cảm giác giống như nó đang lướt trên mặt đất chứ không hẳn là đang đi. Riêng những người tin vào yếu tố tự nhiên thì lại có một góc nhìn khác. Họ giải thích hiện tượng trên là do ánh sáng kém và cùng chất lượng camera thấp, khiến cho hình ảnh ở xa bị bóp méo, hoặc thậm chí như đang bị loãng vào không khí, tương tự như trường hợp của Lulu. Và cũng giống như bao trường hợp chưa thể giải thích khác, tất cả chỉ là giả thuyết và suy luận theo từng tình huống. Không ai dám chắc chắn hay khẳng định hiện tượng trên là do lỗi kỹ thuật thông thường. Nhưng còn bạn nghĩ sao? Bạn đang nghiêng về giả thuyết nào hơn? Hay bạn đã có một lập luận của riêng mình? Nếu vậy hãy cho mình cùng biết nhé. Abby có một cậu con trai tên là Cameron đang mắc chứng tự kỷ. Cậu bé dường như không bao giờ ngủ. Abby cho biết vào một đêm tháng 12 vừa qua, khi mà các món đồ trang trí Giáng sinh vừa chỉ mới được trưng bày quanh nhà, lúc này Cameron tình cờ đi vào phòng khách, và dường như một món đồ trang trí trên kệ bắt đầu thu hút sự chú ý của cậu bé. Nhưng điều đáng nói là như thể cậu ta có vẻ sợ. Phản ứng và lời nói của Cameron lúc bấy giờ cũng đủ làm bạn mường tượng ra được vấn đề rồi phải không? Trong khi đứng và nhìn vào những con búp bê trên kệ thì bất ngờ Cameron nhìn thấy một trong số chúng dường như đã di chuyển, khiến cậu bé giật mình, bỏ chạy hét lớn gọi mẹ. Sau khi nghe được câu chuyện được cho là kỳ lạ từ con, Abby và chồng hoàn toàn không tin, nên họ đã đưa ra lời giải thích sau đây. Okay, so here's the mischievous little elves. The night prior, we had them swinging from the ceiling fan by a string, and if you zoom in there, you'll see the string wrapped around the candle. So he was literally just dangling there. So when my son was swinging his little stuffed Charizard around, he was making air movement, which made the elf move. Sau những lời giải thích từ Abby, mọi người càng bàn luận sôi nổi hơn. Nhiều người không phủ nhận tất cả những gì Abby trình bày, nhưng để thuyết phục hơn, họ cần xem chính xác sự di chuyển của những con búp bê đó sau khi bị tác động bởi một luồng gió tương tự như của Cameron. Vì nếu câu chuyện thật sự như lời Abby nói, thì sự việc trên bắt đầu trở nên vô lý trong suy nghĩ của họ. Nhưng từ góc nhìn thực tế và lời giải thích của Abby về sự di chuyển của con búp bê, liệu có đủ thuyết phục được bạn không? Hãy để lại câu trả lời của bạn bên dưới nhé.
Trong một chuyến đi thực tế được nhà trường tổ chức đến một vùng núi, một cảnh tượng không thể lường trước đã xảy ra trong chuyến đi của ngày hôm đó. Nhưng bạn cần lưu ý rằng đoạn video này đến tận bây giờ vẫn chưa thể xác định được nguồn gốc chính xác. Người ta chỉ đoán rằng trong thời gian thực, video được ghi lại bởi một giáo viên, cũng có thể là một học sinh. Nhưng điều đó không quan trọng bằng một thứ gì đó rất khác, rất lạ. Có lẽ đã cùng đồng hành trên xe với các học sinh trong suốt chuyến đi ngày hôm đó. Và dường như không ai trên xe có bất cứ một động thái nào cho thấy họ đã nhìn thấy thứ đó. Xem nha. ¡Ay, le cortaste bien! ¡Ay, negro sol! No, ese micro era peor que el micro saltaba. Ay, dale. Levanten las manos. ¿Qué mano me voy a morir? Sí. Khi xem đến đây, nếu bạn vẫn không nhìn thấy có điều gì bất thường trên xe thì đúng như vậy. Bởi trên thực tế, điều kỳ lạ kia chỉ vừa xuất hiện bên ngoài xe, chứ không phải bên trong. Lúc bấy giờ chiếc camera hành trình đã vô tình bắt được khoảnh khắc đó, và hình ảnh đó đã được hiển thị trên chiếc màn hình TV này. Xem lại một lần nữa nhé. Nhiều người cũng đã thấy và nói hình ảnh vừa thoáng qua kia rất giống một dáng người vừa đi nhanh qua như muốn tránh né chiếc xe đang đi tới. Và khi càng xem tua đi tua lại nhiều lần, người ta cảm thấy dáng người đó có nhiều điểm không bình thường. Đầu tiên là sự xuất hiện và biến mất như từ hư không. Tiếp đến là cách di chuyển mà theo nhiều người nhận định dù đi hay chạy thì dáng người đó cũng có phần không tự nhiên. Lúc này dường như dáng người đó vừa loạng choạng băng qua cầu, cũng có thể là khập khiễng hoặc lảo đảo trước khi biến mất. Điều đáng kinh ngạc nhất là ở góc nhìn trực diện này, có vẻ như dáng người đó chỉ được nhìn thấy một phần mà thôi, phần còn lại không thấy đâu. Và như mình đã nói trên, đến hiện tại vẫn chưa có thông tin gì về đoạn video này. Đơn giản vì nó chỉ được chia sẻ trên các hội nhóm và các trang mạng về các hiện tượng chưa thể giải thích mà thôi. Nếu bạn có bất cứ thông tin hay lời giải thích nào muốn chia sẻ, bạn hãy mạnh dạn đóng góp ý kiến bên dưới phần bình luận bạn nhé. Bốn năm trước, một người đàn ông có tên là Jose Miguel đã có chia sẻ một đoạn video do mình tự quay bên trong một bệnh viện. Anh cho biết khi đó trời đã sáng, chính xác là đã hơn 6 giờ sáng. Trong lúc đang đi qua một khu hành lang thì đột nhiên như thể anh nhìn thấy có thứ gì đó vừa thoáng qua ngay trước mắt mình. Tuy không chắc nhưng anh cũng mở điện thoại lên và quay lại khung cảnh quanh mình. Che tu madre.
Vì một lý do nào đó mà cánh cửa sổ bên kia hành lang tối đột nhiên từ đống săm lại tạo ra một âm thanh lớn, khiến cho Jose cảnh giác. Nhưng có điều kỳ lạ là mãi về sau anh ta mới phát hiện ra thứ kỳ lạ đã từng thoáng qua ngay trước mắt mình, nhưng trong thời gian thực Jose hoàn toàn không nhìn thấy. Anh ta nói ban đầu vì không nhìn thấy thứ kỳ lạ nên anh chỉ nghĩ đơn giản gió đã khiến cánh cửa sổ va đập mạnh như vậy. Nhưng khi xem kỹ lại cảnh quay, xem thật kỹ, thật chậm, Jose mới nhận ra nhiều điểm trùng hợp đến kỳ lạ. Bởi anh không thể xác định được thứ phát sáng nổi bật trong bóng tối kia là gì, nhưng dường như chính nó là nguyên nhân khiến cho cánh cửa va đập mạnh như vậy. Nhưng với góc nhìn đối lập thì người ta cho rằng vệt sáng chưa xác định kia khả năng cao chỉ là ánh sáng bị phản chiếu từ một tấm kính nào đó bên ngoài hành lang, nên mới có cảm giác giống như chính vệt sáng được cho là bí ẩn kia đã tác động trực tiếp vào cửa sổ, vô tình tạo ra cảnh quay như trên. Nhưng liệu từ góc nhìn của bạn có đồng ý với cách giải thích đó không? Hay bạn còn nhận ra điều gì khác trong cảnh quay được cho là bí ẩn này? Mình tin từ góc nhìn của bạn sẽ còn nhận ra nhiều điều thú vị hơn ở đoạn video này. Vào đầu tháng 8 năm 2025, một cảnh quay kỳ lạ vô tình được ghi lại trên bầu trời Nga bởi một ai đó chưa rõ danh tính. Theo như lời người này nói thì trên đường về nhà, khi vô tình nhìn lên bầu trời thông qua một mảnh kính nhỏ, anh ta có nhìn thấy một thứ gì đó rất lạ thế này. Вот это тут. Пошел пластмасса, блядь. Сувенирчик. Полная хуйня, не работает он, да? Говорите. Вот. Еще пока остались сувенирчики, кому надо. Пишите на почту. Он сейчас съебется, точно. Ну, блядь. Вот. Он чувствует, нахуй. Он чувствует. Như bạn đã thấy, có một thứ gì đó màu đen, và khi nhìn từ xa, nó giống như một chấm bụi đen nhỏ đang dính trên kính camera. Nhưng trên thực tế, nó đang lơ lửng giữa không trung theo đúng nghĩa đen. Bên cạnh sự xuất hiện đặc biệt đó còn có những điểm nổi bật bí ẩn khác, như là thứ kỳ lạ chưa thể xác định đó chỉ được nhìn thấy thông qua tấm kính nhỏ này. Và điểm đặc biệt tiếp theo đó là cách thứ đó di chuyển, mà theo nhiều người nói thì nó không giống như một flycam hay một thiết bị bay mà họ từng biết. Có nhiều điểm kỳ lạ chưa thể giải thích trong cảnh quay vô tình này, nên đa số người xem đoán rằng đó không phải là một vật thể đến từ trái đất, mà có thể nó được tạo ra với mục đích rõ ràng từ một nền văn minh siêu việt hơn. Và họ đoán việc không thể nhìn thấy thứ đó bằng mắt thường rất có thể đó là yếu tố bảo mật, và việc thứ đó được vô tình nhìn thấy chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Đến hiện tại đoạn video này vẫn tạo ra nhiều cuộc tranh luận. Cũng có người cho rằng đó là một phát minh mới mang tính đột phá trong công nghệ quân đội. Nói chung thì cảnh quay chưa xác minh này cũng tương tự như các video bí ẩn khác. Những phân tích đều dựa vào các yếu tố kỳ lạ và sự phỏng đoán mà thôi. Còn trên thực tế đó là gì thì chưa ai có thể xác định được. Vậy còn bạn
Bạn nghĩ đó có thể là gì? Một vật thể bay không xác định đến từ một nền văn minh khác, hay là một cuộc thí nghiệm nào đó có quân đội vô tình được nhìn thấy? Bạn nghĩ đáp án nào khả thi nhất? Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.